Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá và thực hiện một món ăn truyền thống đậm đà hương vị Việt Nam, món miến gà. Mình sẽ chia sẻ bí quyết nấu nước lèo miến sao cho ngọt đậm đà mà vẫn giữ được độ trong. Đặc biệt là mình sẽ không dùng gà xé như là cách truyền thống, mà mình chỉ các bạn một cách cuộn gà rất hay, đẹp và ngon hơn nữa nha. Chúng ta sẽ cùng nhau nấu một nồi miến gà hoàn hảo để đãi cả nhà nha. Bảo đảm ai cũng sẽ thích luôn. Bây giờ cùng mình vào bếp và bắt đầu làm ngay thôi. Để nấu miến gà thì chúng ta dùng gà nguyên con hoặc là đùi gà đều được ha. Hôm nay thì mình dùng đùi gà để nấu. Đùi gà sau khi mua về đó, mình đã rửa sạch qua muối và giấm pha loãng để bán đi mùi hôi. Bây giờ mình sẽ lóc phần xương ra để nấu nước lèo. Còn phần thịt thì chút nữa mình sẽ cuộn lại để hấp nha các bạn. Mình đã lóc xương ra rồi nè, được 4 cái. Phần xương đùi này mình chặt ra để khi hầm xương dễ ra chất ngọt nha. Và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu sơ đến các bạn một số nguyên liệu cơ bản để nấu miến gà. Ngoài phần xương gà được lóc ra từ đùi gà thì mình có sử dụng thêm 500g xương heo để nấu nước lèo. Mình có một củ hành tây khoảng 300g, mình chẻ đôi ra và thêm củ gừng 100g, chẻ đôi ra luôn, rồi đem cho vào lò nướng ở nhiệt độ 380 độ F trong 15 phút. Mình chịu khó nướng thì hành và gừng sẽ thơm nhẹ nhàng và không bị gắt nha các bạn. Củ cải trắng này thì mình dùng nửa củ lớn khoảng 400g, bào vỏ và rửa sạch và cắt thành khoanh như thế này. Thêm một trái bắp cắt khoanh ra, nếu các bạn không có bắp cũng được nha. Mình có thêm 30g măng khô, mình đã ngâm nở và rửa sạch, luộc trong nồi áp suất 5 phút. Nếu luộc bình thường thì các bạn luộc khoảng 40 phút cho măng thật mềm là được ha. Mình xé măng ra thành miếng vừa ăn ha. Ngoài ra mình còn có thêm 10 cái nấm đông cô ngâm nở và rửa sạch. Xong rồi các bạn cắt bỏ gốc nấm, rồi khứa hoa trên đầu nấm cho đẹp nha. Hành lá thì các bạn cắt gốc hành để riêng, còn lá hành thì mình cắt nhỏ. Thêm một ít ngò riếng nữa để làm rau nêm nha các bạn. Nguyên liệu thơm thì mình có khoảng 4 tép tỏi đập dập và băm nhỏ. Thêm 2 lắc gừng mỏng, mình cũng băm nhỏ luôn. Rồi mình băm nhỏ thêm một củ hành tím nữa nha. Hành tây và gừng sau khi đã nướng xong thì mình đem cạo vỏ gừng, rửa sạch và đập dập gừng ra. Trước khi hầm xương mình sẽ trụng xương cho sạch. Cho nước sôi vào nồi, rồi cho vào một muỗng cà phê muối. Mình cho xương heo vào, rồi đến xương gà vào trụng. Nước sôi khoảng 2 phút các bạn vớt xương ra ha, và đem đi rửa lại cho sạch. Bây giờ mình hầm xương nè, cho vào nồi 3,5 lít nước. Rồi mình cho xương vào. Cho hành tây nướng, gừng nướng, 30g đường phèn và một muỗng canh muối. Và cho củ cải trắng, bắp và gốc hành vào hầm chung cho thơm. Bạn nào có gốc ngò rí thì mình cho vào sẽ thơm hơn nha.
Khi nước sôi mạnh, có bọt nổi lên bề mặt thì các bạn nhớ hớt bọt cho sạch. Xong rồi mình hạ lửa nhỏ để nấu. Thỉnh thoảng nhớ canh chừng và hớt bọt để cho nồi nước lèo được trong nha. Trong lúc chờ hầm xương thì mình quay lại với đùi gà lóc xương lúc nãy. Sau khi đã lóc xương ra, phần thịt này các bạn lật qua bề mặt để mình ướp sơ gia vị gồm có dầu hào, bột nêm, đường, tiêu, bột tỏi, nước tương. Mỗi thứ các bạn ướp khoảng nửa muỗng cà phê ha, xoa đều trên bề mặt thịt. Sau khi ướp xong bề mặt thịt thì các bạn lật lại bề da. Mình rắc lên đây một chút xíu bột Sazon. Thoa đều nhằm tạo màu vàng đẹp cho bề mặt của da gà. Các bạn có thể thay thế bằng bột nghệ cũng được nha. Nếu da gà có màu vàng đẹp tự nhiên thì các bạn bỏ qua công đoạn này cũng được ha. Tiếp theo thì mình lật cho phần da xuống dưới, rồi mình bắt đầu dùng tay cuộn lại nè. Cố gắng tém phần thịt gà mình cuộn vào bên trong. Như vậy nè các bạn. Sau đó thì mình dùng giấy bạc cuộn lại. Rồi mình cuốn giấy bạc chặt lại hai đầu là được. Các bạn cứ làm tiếp tục như vậy ha. Và muốn cho cuộn gà được kết dính hơn khi hấp thì mình sẽ dùng dây quấn những cuộn gà này lại nha. Quấn vừa thôi, không cần phải siết chặt lắm đâu các bạn. Mình cột cho nó đừng xúc ra là được. Mình làm xong rồi nè. Sau đó mình cho những cuộn gà này vào xửng, hấp với lửa trung bình thấp trong vòng 20 phút tính từ khi nước sôi. Các bạn có thể luộc gà cũng được, nhưng mình thấy hấp thì chất ngọt bên trong gà được giữ lại, ăn rất ngọt đó các bạn. Khi nước sôi thì các bạn hạ lửa trung bình thấp để gà chín từ từ, không bị quá mềm ha. Cho vào chảo một muỗng canh dầu, cho tỏi, gừng băm và hành tím vào phi lên cho thơm. Tiếp theo mình cho măng vào xào lên. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê bột nêm, một chút tiêu và nửa muỗng cà phê đường. Xào cho măng thấm gia vị rồi mình tắt bếp. Quay lại với nồi nước lèo. Sau 1 tiếng 20 phút hầm xương thì mình vớt tất cả ra. Vớt xương ra luôn nha. Dùng vật lưới đó mình vớt cho sạch. Hoặc các bạn kỹ hơn thì có thể lượt lại nồi nước lèo ha. Các bạn nhớ thêm vào một ít nước để bù lại lượng nước đã bốc hơi trong lúc hầm. Sau đó cho măng và nấm đông cô vào nè. Rồi mình nêm nếm nồi nước lèo cho vừa ăn. Tổng cộng lượng nước trong nồi là 3,5 lít. Mình cho vào đây 3 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng canh muối, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước mắm. Trộn đều lên và cho hết vào nồi nước lèo. Khuấy lên cho tan gia vị rồi mình nếm lại nha các bạn. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Thịt gà cuộn cũng đã chín rồi. Mình đem ra cho nguội bớt rồi tháo giấy bạc ra. Tháo dây và giấy bạc ra rồi mình cắt ra luôn nè. Cắt từng khoanh dày khoảng 2 cm như thế này.
Miến thì các bạn dùng miến dong sẽ ngon hơn. Mình ngâm miến với nước trong 15 phút. Sau đó trụng qua nước sôi từ 1 đến 2 phút, tùy theo sợi miến lớn hay nhỏ nha. Khi thấy sợi miến trong lại và thử thấy mềm như ý thì mình vớt ra cho ráo nước và cho miến vào tô. Xếp lên mặt vài khoanh gà, thêm hành ngò, hành phi và một ít tiêu. Chan nước lèo đang sôi lên mặt cùng với vài miếng măng và nấm đông cô. Cho vào vài lát ớt nữa nha các bạn. Nóng hổi thơm phức, hấp dẫn quá các bạn ơi. Mình đói bụng rồi nè. Cùng thưởng thức thôi nha các bạn. Những sợi miến mềm dai, thấm đậm hương vị của nước lèo trong veo, ngọt thanh. Từng miếng thịt gà cuộn là mắt mềm mại, ngọt tự nhiên sau khi hấp xong. Điểm nhấn của món miến gà chính là nước lèo trong vắt màu vàng nhạt từ măng và nấm đông cô. Vị ngọt thanh của nước lèo, thơm và đậm đà nhờ hành tây và gừng nướng nữa. Vừa ăn vừa húp nước lèo nóng, hết sạch tôm mà vẫn còn thèm đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món miến gà để đổi vị cho gia đình cuối tuần này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!